Kính chào quý vị hữu duyên đang tìm về chốn tịnh tâm cùng Nhân Tâm Audio. Chúng tôi xin được kết nối cùng quý vị, đồng hành trên con đường tìm về những giá trị vĩnh cửu của trí tuệ cổ nhân, nơi chúng ta tạm gác lại muôn vàn tạp niệm trần thế để lắng nghe tiếng vọng của chính tâm hồn mình. Trong dòng chảy hối hả, xô bồ của cuộc đời hiện đại, khi mà mỗi chúng ta đều mang trong mình những hoài bão, những mục tiêu cá nhân cần chinh phục, chúng ta thường mải miết truy cầu danh lợi, vọng tưởng đạt đến đỉnh cao của thế tục, khao khát được hiển vinh. Nhưng liệu có từng tự vấn, giữa biển cả nhân sinh mênh mông, đâu là bến bờ nương tựa cho tâm hồn, đâu là cội rễ vững bền cho những thành tựu mà ta đã gầy dựng? Phải chăng ta đã vô tình lãng quên một phẩm chất tối thượng, một nền tảng thâm sâu, một mạch nguồn tinh thần đã hun đúc nên hình hài và cốt cách của chúng ta từ thuở khai sinh? Phẩm chất ấy chính là lòng biết ơn. Hôm nay, Nhân Tâm Audio xin được cùng chiêm nghiệm một lời dạy cổ xưa, một ẩn dụ thi vị mà chứa đựng vạn điều sâu sắc, được truyền tụng từ ngàn đời, gói trọn tinh hoa của lòng biết ơn cội nguồn. Đó chính là câu nói bất hủ, vang vọng từ thâm tâm mỗi chúng sinh: chim dù sa tổ, nhớ ơn cây. Xin hãy cùng ta khép hở đôi mi, lắng tâm quán chiếu và hình dung trong tâm trí mình một bức họa tĩnh lặng mà sống động. Đó là hình ảnh một chú chim non, bé bỏng, vừa phá vỡ lớp vỏ trứng mà cất tiếng chào đời. Chú được ấp ủ bởi hơi ấm dịu dàng của chim mẹ, được bảo vệ trong chiếc tổ vững chãi, tinh xảo đan cài từ những cọng rơm, cành cây khô, do công sức của cha mẹ miệt mài kiếm tìm. Bất kể nắng gắt hay mưa xa, hiểm nguy rình rập, chiếc tổ ấy, nhỏ bé là vậy, nhưng lại là cả một thế giới diệu kỳ, nơi chú chim được bình yên lớn lên, đón nhận dưỡng chất của đất trời qua bàn tay chăm sóc của đấng sinh thành. Rồi ngày qua ngày, đôi cánh nhỏ xíu của chú chim non dần trở nên cứng cáp, mạnh mẽ. Chú bắt đầu rướn mình, tập vỗ cánh, khát khao vươn ra bầu trời rộng lớn. Và rồi, một ngày đẹp trời, khi ánh dương rạng rỡ trải khắp non cao, chú chim ấy vỗ cánh, rời xa tổ ấm thân quen, cất tiếng hót đầu tiên giữa không gian bao la của vạn vật, và bắt đầu hành trình bay lượn tự do trên tầng không vô tận. Chú chim có thể bay qua những ngọn núi hùng vĩ, cao vút chạm mây xanh, nơi ẩn chứa bao bí mật của tạo hóa. Chú lướt qua những dòng sông uốn lượn, lấp lánh như dải lụa bạc dưới ánh mặt trời. Chú khám phá những khu rừng nguyên sinh bạt ngàn, xanh thẳm, nơi chứa đựng bao điều kỳ thú chưa từng đặt chân đến. Chú có thể đậu trên những cành cây lạ ở phương xa, thưởng thức những trái ngọt thanh tao của rừng sâu, hay ngắm nhìn những phong cảnh kỳ vĩ mà trước đây chú chưa từng mơ ước. Cuộc đời của chú chim giờ đây là những chuyến phiêu lưu không ngừng nghỉ, là sự khám phá bất tận, là biểu tượng của sự tự do, của sự trưởng thành đầy kiêu hãnh. Nhưng quý vị có từng chiêm nghiệm sâu hơn không? Dù chú chim có đi xa đến đâu, dù chú có trải nghiệm bao điều mới lạ, dù cuộc sống có đưa đẩy chú đến những chân trời nào đi chăng nữa, thì trong sâu thẳm bản năng và ký ức của chú vẫn luôn khắc sâu hình ảnh cái tổ ấm áp, vững chãi trên cái cây thân thuộc. Cái cây ấy không chỉ là nơi chú chào đời, cất tiếng hót đầu tiên, mà còn là biểu tượng của sự che chở, của nguồn sống, của tình yêu thương vô điều kiện đã ấp ủ chú trưởng thành. Dù xa cách vạn dặm, dù non sông cách trở, cái cây vẫn là điểm tựa trong tâm trí chú, là nơi chốn bình yên để trở về, hoặc ít nhất là để nhớ về với tất cả lòng biết ơn vô hạn. Vậy thì, lời dạy chim dù sa tổ, nhớ ơn cây hàm chứa ý nghĩa sâu sắc đến nhường nào trong triết lý sống của người xưa và giáo lý Phật Đà. Chúng ta hãy cùng nhau bóc tách từng hình ảnh, từng tầng nghĩa mà nó hiển thị, và đặt chúng vào bối cảnh rộng lớn của vũ trụ quan và nhân sinh quan Phật giáo. Trước khi cùng nhau khai mở những trang sách trí tuệ cổ xưa, Nhân Tâm Audio xin trân trọng gửi lời tri ân sâu sắc đến mỗi quý vị đã dừng chân nơi đây. Sự hiện diện của quý vị là nguồn động lực vô biên để chúng tôi tiếp tục mang đến những giá trị tinh thần cao quý. Xin dành tặng một nút thích, một lượt chia sẻ để lan tỏa ánh sáng trí tuệ, và đặc biệt đừng quên đăng ký kênh cùng rung chuông thông báo để chúng ta không bỏ lỡ bất kỳ duyên lành nào. Hãy cùng nhau vun đắp mảnh đất tâm hồn này nhé. Và giờ đây, xin mời quý vị cùng Nhân Tâm Audio bước vào hành trình chiêm nghiệm sâu sắc về lòng biết ơn cội nguồn, nơi chúng ta sẽ cùng nhau thấu hiểu một lời dạy giản dị mà hàm chứa vạn điều chân lý. Chim dù sa tổ, nhớ ơn cây. Phần 1. Lời dạy sâu sắc của Phật chim dù sa tổ, nhớ ơn cây. 1. Hình ảnh chim, biểu tượng của mỗi chúng sinh, hành trình sinh diệt, trưởng thành và sự tự do trong vòng luân hồi. Chim non, khi mới chào đời, tượng trưng cho một cá thể chúng sinh vừa dáng trần, yếu ớt và vô minh. Chúng ta, khi còn thơ dại, hoàn toàn nương tựa vào sự bao bọc, chăm sóc của cha mẹ và môi trường xung quanh. Rồi theo luật vô thường,
chúng ta dần lớn lên, tích lũy kiến thức, kinh nghiệm và rèn luyện những kỹ năng sinh tồn. Đó chính là lúc đôi cánh của chúng ta cứng cáp hơn, đủ sức để rời xa tổ ấm, để tự mình khám phá thế giới rộng lớn, đầy thử thách nhưng cũng vô cùng kỳ diệu. Hành trình bay đi của chim là biểu trưng cho sự ly khai khỏi sự bao bọc ban đầu, là quá trình trưởng thành, tự lập, tự do lựa chọn con đường của riêng mình trong cõi nhân gian. Chúng ta có thể chọn con đường học vấn, con đường lập nghiệp, con đường tu hành hay con đường phiêu du sơn thủy. Mỗi một lựa chọn đều dẫn ta đến những chân trời mới, những trải nghiệm mới. Tuy nhiên, chính sự tự do rộng lớn ấy đôi khi lại tiềm ẩn những hiểm nguy và cám dỗ. Con người dễ bị cuốn vào vòng xoáy của ngũ dục trần lao, sắc, thanh, hương, vị, xúc, của danh, lợi, tài, sắc, thực, thùy. Chúng ta có thể mải mê truy cầu vật chất, quyền lực, địa vị mà quên mất giá trị chân thật của cuộc sống, quên đi mục đích tối hậu của sự tồn tại. Giống như một chú chim mải mê săn mồi ở phương xa, ngắm cảnh sắc huy hoàng mà quên mất bầu trời bao la nơi nó thuộc về, quên mất cành cây nơi tổ ấm chờ đợi, quên mất nguồn mạch đã ban cho nó sự sống. Khi tâm bị che lấp bởi vô minh, ta dễ dàng lạc lối, bị xiềng xích bởi những chấp trước hư vọng. 2. Hình ảnh tổ, biểu tượng của gia đình, nguồn cội của tình thương và sự dưỡng dục vô biên. Chiếc tổ chim, tuy nhỏ bé nhưng ấm áp và vững chãi, chính là biểu tượng vi diệu của gia đình, nơi mà mỗi chúng sinh được chào đời và lớn lên. Đó là nơi cha mẹ, ông bà đã dành trọn tình yêu thương, sự hy sinh không bờ bến để chúng ta có một tuổi thơ êm đềm, một nền tảng vững chắc để lớn khôn. Tổ ấm là nơi chúng ta được bao bọc từ những ngày còn đỏ hòn, được cho ăn, được tắm rửa, được dạy dỗ những bài học đầu tiên về đạo đức, về cách làm người. Tình yêu thương từ tổ ấm là tình yêu vô điều kiện, một tình yêu vô ngã vị tha, không mong cầu sự đáp trả. Cha mẹ có thể thức trắng đêm khi con ốm đau, làm việc quần quật không quản ngại gian lao để con được học hành, được ăn ngon mặc đẹp và không bao giờ than vãn hay đòi hỏi sự đền đáp. Ngay cả khi chúng ta phạm phải những lỗi lầm to lớn, tổ ấm vẫn là nơi ta có thể quay về, được tha thứ, được vỗ về, được chữa lành vết thương lòng và tiếp thêm sức mạnh để đứng dậy, bước tiếp trên con đường đời. Hãy thử nhắm mắt lại và quán chiếu về những khoảnh khắc ấm áp nhất trong căn nhà xưa, mùi trầm hương thoang thoảng ngày Tết, tiếng niệm Phật của bà, tiếng cha dặn dò về đạo lý làm người, hay những giấc ngủ ngon lành trong vòng tay mẹ. Dù có đang ở đâu, một chốn đô hội phồn hoa, một căn thất tịnh mịch, hay một chuyến viễn du dài ngày, có khi nào bỗng giật mình nhớ về những điều giản dị mà thiêng liêng ấy không? Đó chính là tiếng vọng từ tổ đang ngân vang trong tâm hồn bạn, nhắc nhở bạn về nơi đã ấp ủ mình trưởng thành, về những ân nghĩa sâu nặng. 3. Hình ảnh cây, nền tảng sâu xa, vững chãi của sự sống và cội nguồn vĩnh cửu, dòng họ, quê hương, đất nước và giá trị truyền thống tâm linh. Cái cây không chỉ cung cấp vật liệu để chim xây tổ, mà còn là nơi che chắn tổ khỏi mưa bão, là nguồn thức ăn dồi dào, là nơi an toàn nhất cho chim non tránh mọi hiểm nguy. Cành cây vững chãi đỡ lấy tổ, thân cây sừng sững giữ lấy cành, rễ cây bám sâu vào lòng đất để hút dưỡng chất, giúp cây đứng vững qua mọi phong ba bão táp, vươn mình đón nắng mưa qua hàng trăm, hàng ngàn năm. Trong cuộc đời chúng ta, cây chính là cội nguồn sâu xa hơn, rộng lớn hơn, đó là dòng họ, tổ tiên, những bậc tiền nhân đã gầy dựng nên dòng dõi của chúng ta qua bao thế hệ, truyền lại huyết mạch và phúc đức. Đó là quê hương, mảnh đất thiêng liêng đã nuôi dưỡng ta bằng hạt gạo thơm lừng, bằng dòng sữa mẹ ngọt ngào, bằng những ký ức tuổi thơ tươi đẹp. Đó là đất nước, nơi chúng ta được sống trong độc lập, tự do, được hưởng thái bình và sự phát triển, nhờ công lao vô bờ bến của bao thế hệ cha ông đã đổ xương máu để giữ gìn non sông, bờ cõi. Cây còn là những giá trị đạo đức, truyền thống văn hóa, phong tục tập quán tốt đẹp đã được truyền lại từ ngàn đời, định hình nên bản sắc, cốt cách của con người Việt Nam. Từ lòng hiếu thảo, tinh thần đoàn kết, sự nhân ái, bao dung, đến ý chí kiên cường, bất khuất trước mọi cường quyền. Tất cả những điều đó giống như những rễ cây tâm linh ăn sâu vào tâm hồn chúng ta, giúp chúng ta có một nền tảng vững chắc để đứng vững trong cuộc đời, dù đối diện với bao nghịch cảnh. Cái cây không đòi hỏi gì, chỉ âm thầm cho đi, âm thầm làm nhiệm vụ nâng đỡ và nuôi dưỡng sự sống. Nó là biểu tượng của sự kiên định, bền bỉ và vô ngã, một sự cho đi mà không cần nhận lại, một đạo hạnh cao cả. Nó biểu trưng cho sự vững chãi của nền tảng tinh thần mà chúng ta nhận được từ tổ tiên, đất nước và những giá trị văn hóa. Vậy nên, hữu duyên, chim dù xa tổ, nhớ ơn cây chính là một lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng đầy sức nặng, một lời dạy từ bi và thâm sâu của Đức Phật,
Dù chúng ta có bay cao đến đâu, có thành công vang dội đến mấy, có khám phá bao nhiêu chân trời mới lạ, thì trong sâu thẳm trái tim và tâm hồn, chúng ta phải luôn khắc ghi, trân trọng và biết ơn sâu sắc cội nguồn đã sinh ra, nuôi dưỡng và là nền tảng vững chắc cho sự tồn tại và phát triển của chúng ta. Lời dạy này không chỉ đơn thuần là đạo lý hiếu thảo bề ngoài, mà còn là một triết lý sống giúp ta luôn giữ vững bản ngã, tránh bị cuốn vào vòng xoáy của danh lợi, phù phiếm, mà quên đi những giá trị cốt lõi, những chân lý vĩnh hằng. Trong giáo pháp uyên thâm của Phật giáo, lòng biết ơn không chỉ là một phẩm hạnh đạo đức thông thường, mà nó được tôn vinh là một phẩm hạnh tối thượng, là nền tảng của mọi điều thiện lành, mọi phước báu vô lượng và hạnh phúc chân thật. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, bậc đại giác ngộ, đã dành rất nhiều lời dạy để nhấn mạnh tầm quan trọng của lòng biết ơn, bởi Ngài thấu triệt rằng khi một chúng sinh có lòng biết ơn, tâm họ sẽ tự nhiên mở rộng, không còn bị trói buộc bởi ba độc, tham lam, tham, sân hận, sân và si mê, si. Lòng biết ơn là căn nguyên của phước báo và nền tảng đạo đức, tứ trọng ân. Trong kinh điển Phật giáo có một khái niệm vô cùng trọng yếu, đó là tứ trọng ân, 4 ân đức lớn lao mà mỗi người con Phật và mỗi người con hiếu thảo cần phải khắc ghi và đền đáp. Đây không chỉ là nghĩa vụ luân thường đạo lý, mà là con đường dẫn đến sự an lạc nội tâm vĩnh hằng và phước báu vô biên trong hiện đời và cả những kiếp lai sinh. Thứ nhất là ân cha mẹ, thân ân. Đây là ân lớn nhất, không thể dùng bất cứ thứ gì trên đời để đong đếm. Công ơn sinh thành, dưỡng dục, lo lắng, hy sinh cả một đời không đòi hỏi một sự đáp trả nào từ con cái. Từ khi chúng ta còn là một giọt máu trong bào thai mẹ, đến khi cất tiếng khóc chào đời và những tháng năm trưởng thành, cha mẹ luôn là người dành trọn tình yêu thương và sự bao bọc vô điều kiện. Ngay cả khi chúng ta có lỗi lầm, có những lúc lầm đường lạc lối, cha mẹ vẫn là bến đỗ bình yên, nơi ta có thể quay về, được tha thứ, được vỗ về, chữa lành vết thương lòng và tiếp thêm sức mạnh để đứng dậy, bước tiếp trên con đường đời. Đức Phật đã dạy, nếu có người vai trái cõng cha, vai phải cõng mẹ, đi vòng quanh núi Tu Di đến 1000 năm, xương cốt giữa nát, cũng chưa đền đáp được công ơn cha mẹ. Lời dạy này cho thấy công ơn cha mẹ là vô cùng to lớn, vượt xa mọi giới hạn của không gian và thời gian. Thứ hai là ân tam bảo, giáo ân, là ân của Phật, bậc giác ngộ, chỉ lối mê, pháp, giáo lý chân thật dẫn đến giải thoát. Tăng, những vị thầy, tăng đoàn đã hoằng dương chánh pháp, hướng dẫn chúng ta trên con đường tu tập, mang lại sự bình an nội tâm và trí tuệ. Nếu không có tam bảo, chúng ta sẽ mãi chìm đắm trong vô minh và bể khổ luân hồi. Ân tam bảo là ân về mặt tinh thần, khai mở trí tuệ, giúp chúng ta thấy rõ chân lý và thoát khỏi khổ đau. Thứ ba là ân quốc gia xá tắc, quốc độ ân, là ân của đất nước, của non sông gấm vóc, của những thế hệ đi trước đã hy sinh xương máu, mồ hôi, nước mắt để chúng ta có hòa bình, thịnh vượng, có nơi trốn an lành để sinh sống và phát triển. Lịch sử dân tộc Việt Nam ta là minh chứng hùng hồn cho sự hy sinh cao cả của ông cha để giữ gìn non sông, bờ cõi. Chúng ta được sống trong tự do, độc lập là nhờ công ơn vô bờ bến của những người đã ngã xuống, đã xây đắp. Đây là ân lớn lao mà mỗi công dân cần khắc ghi. Thứ tư là ân chúng sinh ân, là ân của vạn vật, muôn loài, của tất cả chúng sinh hữu tình và vô tình xung quanh chúng ta, những người đã gián tiếp hay trực tiếp tạo điều kiện cho cuộc sống của chúng ta diễn ra. Từ hạt cơm ta ăn, bộ quần áo ta mặc, đến những dịch vụ ta sử dụng hàng ngày, tất cả đều là thành quả của sự đóng góp từ vô số người lao động, của sự tương tác hòa hợp của vạn vật. Khi ta hít thở bầu không khí trong lành, ta cũng đang nhận ân từ cây cối, từ thiên nhiên. Khi ta uống một ly nước, ta nhận ân từ nguồn nước, từ người đã khai thác và vận chuyển. Mọi thứ đều tương duyên, tương hỗ. Việc đền đáp tứ trọng ân không nhất thiết phải là vật chất, mà quan trọng hơn là sự ghi nhớ trong tâm, sự trân trọng từ tận đáy lòng và những hành động thiện lành, sống có trách nhiệm, phụng sự chúng sinh, phụng sự đạo pháp. Khi tâm ta khởi lên lòng biết ơn với tứ trọng ân, tâm ta tự nhiên trở nên thanh tịnh, cao thượng và tạo ra vô số phước báu vô lượng. Lòng biết ơn là sự thấu hiểu quy luật duyên khởi, mối liên hệ của vạn vật. Trong giáo lý Phật giáo, có một giáo lý cốt lõi, thâm sâu và vi diệu, đó là duyên khởi, tức là mọi sự vật, hiện tượng đều nương vào nhau mà sinh tồn, không có bất cứ thứ gì tồn tại một cách độc lập hay cô lập. Sự sống của chúng ta là một chuỗi liên kết vô tận, nơi mỗi mắt xích đều là một ân huệ, một sự nương tựa lẫn nhau. Khi ta uống một ly nước thanh mát, ta không chỉ biết ơn dòng sông, biết ơn những cơn mưa từ trời cao, biết ơn đất, biết ơn người đã mang nước về cho ta. Khi ta thưởng thức một bữa ăn đạm bạc nhưng ấm lòng, ta biết ơn người nông dân đã đổ mồ hôi trên đồng ruộng,
biết ơn ánh nắng mặt trời đã nuôi dưỡng cây trồng, biết ơn giọt mưa đã tưới tắm, biết ơn người đã chế biến món ăn ấy. Việc thực hành lòng biết ơn một cách sâu sắc chính là thực hành giáo lý duyên khởi. Nó giúp chúng ta nhìn thấy sự tương quan, tương duyên, sự phụ thuộc lẫn nhau giữa mọi thứ trong vũ trụ. Từ đó tâm trí mở rộng, không còn bị giới hạn bởi cái tôi nhỏ bé, ích kỷ, mà thấy mình là một phần của tổng thể vĩ đại. Khi hiểu được duyên khởi, lòng biết ơn tự nhiên sẽ nảy nở một cách chân thành, tự nguyện, không cần ép buộc. Chúng ta sẽ thấy rằng mình luôn được bao bọc bởi vô số ân đức từ vũ trụ, từ cuộc sống, từ tất cả chúng sinh. Lòng biết ơn là nền tảng của từ bi và trí tuệ, con đường giác ngộ. Khi tâm khởi niệm biết ơn, tâm ta không còn bị tham lam, sân hận, si mê chi phối. Thay vào đó là sự bao dung, tình thương yêu vô hạn, từ bi và trí tuệ sáng suốt. Lòng biết ơn giúp chúng ta vượt qua những cảm xúc tiêu cực, nhìn cuộc sống một cách lạc quan và tích cực hơn, bởi ta nhận ra những phước lành mình đang có. Nó là chất liệu quan trọng để vun bồi tâm từ bi, tình thương yêu không điều kiện, mong muốn chúng sinh thoát khổ, và tâm hỷ xả, niềm vui trước hạnh phúc của người khác và sự buông bỏ chấp trước. Khi ta biết ơn, ta không chỉ mang lại niềm vui cho người khác mà chính ta là người nhận được sự an lạc và hạnh phúc viên mãn nhất. Đức Phật dạy rằng, người có lòng biết ơn là người đáng quý nhất, là người đang đi trên con đường giác ngộ. Bởi vì tâm biết ơn là tâm đã thoát khỏi sự chấp trước, đã nhìn thấy được sự liên kết giữa mình và vạn vật, đã phá vỡ bức tường ngăn cách giữa tự ngã và tha nhân. Đây là một cảnh giới tâm linh cao thượng, giúp chúng ta sống hài hòa, bình an và tạo dựng những giá trị bền vững cho chính mình và cho thế giới. Như vậy, quý vị thân mến, câu nói chim dù sa tổ, nhớ ơn cây không chỉ là một ẩn dụ giản dị về sự biết ơn cội nguồn, mà nó còn là một lời nhắc nhở sâu sắc về những giáo lý cốt lõi của Phật giáo về lòng biết ơn, về duyên khởi và về con đường dẫn đến hạnh phúc, an lạc thực sự. Nó mời gọi chúng ta hãy sống một cuộc đời trọn vẹn, có ý nghĩa, không chỉ vì bản thân mình mà còn vì tất cả những ân nghĩa mà chúng ta đã nhận được. Hãy để tâm biết ơn soi sáng mỗi bước đi của bạn. Kính thưa quý vị hữu duyên, ở phần 1, chúng ta đã cùng nhau quán chiếu lời dạy sâu sắc chim dù sa tổ, nhớ ơn cây, thấu hiểu ý nghĩa của mỗi biểu tượng trong đó và nhận ra rằng lòng biết ơn cội nguồn là nền tảng vững chắc cho sự an lạc và phước báu trong cuộc đời. Giờ đây, xin mời quý vị cùng ta du hành ngược dòng thời gian, tìm về những câu chuyện cổ xưa, những lời dạy vàng ngọc của các bậc giác ngộ và hiền triết, để thấy rằng đạo lý biết ơn cội nguồn đã được khắc sâu trong tâm thức nhân loại từ ngàn xưa. Phần 2, những câu chuyện về Phật dạy, cổ nhân dạy về cội nguồn. Thứ nhất, lời dạy của Đức Phật về lòng biết ơn sâu nặng. Trong giáo pháp của Đức Phật, lòng biết ơn không chỉ là một phẩm hạnh, mà còn là một con đường tu tập, một yếu tố thiết yếu để đạt đến giác ngộ. Ngài đã dùng chính cuộc đời mình và những lời dạy của mình để minh chứng cho tầm quan trọng của lòng biết ơn, đặc biệt là đối với cội nguồn sinh thành và dưỡng dục. 1. Câu chuyện về Đức Phật và ân sinh thành của song thân. Kính thưa quý vị, ngay cả Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, bậc đã từ bỏ ngai vàng, vợ đẹp con thơ để tìm cầu chân lý, cũng không bao giờ quên ân đức sinh thành của song thân. Ngài đã thể hiện lòng hiếu kính và biết ơn một cách sâu sắc, trở thành tấm gương sáng cho muôn đời. Khi Đức Phật thành đạo dưới cội Bồ Đề, Ngài đã trải qua những tháng ngày tu tập khổ hạnh tột cùng, vượt qua mọi cám dỗ của ma quân, đạt đến cảnh giới vô thượng chánh đẳng chánh giác. Ngay sau khi thành đạo, việc đầu tiên Ngài làm là quay về giáo hóa cho gia đình, đặc biệt là phụ hoàng, vua Tịnh Phạn và mẫu hậu, Hoàng hậu Maya. Hoàng hậu Maya, mẹ của Đức Phật, đã qua đời 7 ngày sau khi sinh Ngài và tái sinh lên cõi trời Đao Lợi. Với lòng hiếu kính vô bờ, Đức Phật đã lên cung trời Đao Lợi, thuyết pháp cho mẫu hậu trong suốt 3 tháng hạ an cư. Ngài thuyết giảng về kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, một bộ kinh nói về công đức của lòng hiếu thảo và sự cứu độ chúng sinh. Sự kiện này không chỉ thể hiện lòng hiếu kính tột cùng của Đức Phật đối với mẫu hậu, mà còn là minh chứng cho việc ân đức sinh thành là vô cùng lớn lao, ngay cả bậc giác ngộ cũng phải tìm cách đền đáp. Đối với phụ hoàng là vua Tịnh Phạn, Đức Phật cũng đã nhiều lần trở về cung thành Kapilavastu để thuyết pháp, khai thị cho vua và các thành viên hoàng tộc. Ngài đã giúp vua Tịnh Phạn thấu hiểu chân lý vô thường, khổ, vô ngã, và cuối cùng, vua đã chứng quả A-la-hán trước khi viên tịch. Câu chuyện này dạy cho chúng ta điều gì? Nó cho thấy rằng, dù một người có đạt đến đỉnh cao của trí tuệ, của sự giác ngộ, thì ân đức sinh thành dưỡng dục của cha mẹ vẫn là điều không thể quên, không thể bỏ qua. Lòng biết ơn cha mẹ không chỉ là một đạo lý luân thường,
mà còn là một phần của con đường tu tập, là nền tảng để tâm hồn được thanh tịnh, được giải thoát. Nếu chúng ta không biết ơn những người đã cho ta hình hài này, thì làm sao có thể mở rộng lòng từ bi đến vạn vật? Ân cha mẹ là cái cây đầu tiên và vĩ đại nhất đã cưu mang, che chở chú chim là chúng ta. 2. Câu chuyện về tôn giả A Nan và người con gái hèn mọn, thuyết về lòng biết ơn vạn vật. Lòng biết ơn trong Phật giáo không chỉ giới hạn ở cha mẹ, thầy tổ, mà còn mở rộng đến vạn vật, đến tất cả chúng sinh. Câu chuyện về tôn giả A Nan và người con gái hèn mọn là một minh chứng hùng hồn cho điều này. Một lần nọ, tôn giả A Nan, thị giả của Đức Phật, trên đường đi khất thực, cảm thấy khát nước. Ngài đến một giếng nước và thấy một người con gái thuộc giai cấp hạ tiện trên Đà La đang múc nước. Theo quy định của xã hội Ấn Độ thời bấy giờ, người thuộc giai cấp này bị coi là ô uế, không ai muốn tiếp xúc. Tuy nhiên, tôn giả A Nan với tâm từ bi bình đẳng đã không ngần ngại hỏi xin nước. Người con gái ấy, tên là Prakriti, vô cùng ngạc nhiên và có chút e ngại, nói rằng: bạch tôn giả, con là người hạ tiện, không đáng để tôn giả chạm vào hay nhận nước từ tay con. Tôn giả A Nan ôn tồn đáp: ta không hỏi về giai cấp của cô, ta chỉ hỏi về nước. Nước không có giai cấp, cô có thể cho ta một ít nước để giải khát được không? Prakriti vô cùng cảm động trước lời nói của tôn giả. Nàng đã dâng nước cho ngài. Sau đó, nàng đem lòng ái mộ tôn giả A Nan và tìm cách quyến rũ ngài. Đức Phật đã biết được sự việc và dùng thần thông, trí tuệ để hóa giải chấp trước của Prakriti, giúp nàng thấu hiểu đạo lý và trở thành một đệ tử chân chính. Câu chuyện này tuy không trực tiếp nói về cội nguồn theo nghĩa sinh thành, nhưng nó minh chứng cho một triết lý sâu sắc hơn về lòng biết ơn, đó là biết ơn vạn vật, biết ơn tất cả chúng sinh đã tạo nên sự sống và sự tồn tại của chúng ta. Nước mà tôn giả A Nan uống không phải tự nhiên mà có, nó là sự kết tinh của thiên nhiên, của đất trời và của công sức người múc nước. Nếu chúng ta chỉ biết ơn những gì lớn lao, những người có địa vị cao, mà coi thường những điều nhỏ bé, những người bình dị, thì lòng biết ơn ấy chưa thực sự viên mãn. Mỗi hạt cơm ta ăn, mỗi giọt nước ta uống, mỗi hơi thở ta hít vào đều là ân huệ từ vô số chúng sinh và từ thiên nhiên. Khi chúng ta nhận ra điều này, tâm hồn ta sẽ mở rộng, lòng từ bi sẽ phát triển, và ta sẽ sống một cuộc đời biết ơn trọn vẹn hơn. Đây chính là cách chim biết ơn cây ở một tầng nghĩa rộng lớn hơn, nơi cây là toàn bộ vũ trụ và vạn hữu. Thứ hai, lời dạy của cổ nhân về lòng biết ơn cội nguồn. Không chỉ trong giáo pháp Phật Đà, mà trong các triết lý cổ nhân phương Đông, đặc biệt là Nho giáo và các tư tưởng dân gian, lòng biết ơn cội nguồn cũng được đề cao như một đạo lý sống cốt lõi, là nền tảng của nhân cách và sự hài hòa xã hội. 1. Đạo hiếu trong Nho giáo, căn nguyên của đạo làm người. Kính thưa quý vị, trong triết lý Nho giáo, do Khổng Tử khởi xướng, chữ hiếu được coi là đức hạnh đầu tiên và quan trọng nhất của con người, là căn nguyên của mọi đạo đức. Khổng Tử dạy rằng hiếu là gốc của nhân, là nguồn của nghĩa. Một người không hiếu thảo với cha mẹ thì khó có thể trung thành với vua, tận tâm với bạn bè hay có lòng nhân ái với người khác. Hiếu không chỉ là phụng dưỡng vật chất, Nho giáo nhấn mạnh hiếu không chỉ là cung cấp cơm ăn áo mặc cho cha mẹ, mà quan trọng hơn là sự kính trọng, vâng lời và làm cho cha mẹ vui lòng. Dưỡng khẩu thể bất túc dĩ vi hiếu, dưỡng trí tắc vi hiếu, nghĩa là nuôi dưỡng thân thể cha mẹ chưa đủ là hiếu, mà phải nuôi dưỡng ý chí, làm cho cha mẹ an lòng, vui vẻ mới là hiếu. Hiếu là sự kế thừa và phát huy. Đạo hiếu còn thể hiện ở việc con cháu phải biết giữ gìn thanh danh gia đình, phát huy truyền thống tốt đẹp của tổ tiên, để cha mẹ, ông bà được nở mày nở mặt. Đó là cách chim không chỉ nhớ ơn cây mà còn làm cho cây thêm xanh tốt, thêm vững chãi. Câu chuyện về nhị thập tứ hiếu, 24 gương hiếu thảo, trong văn hóa Á Đông là minh chứng sống động cho đạo hiếu này. Dù có những câu chuyện mang tính huyền thoại, nhưng chúng đều khắc họa sâu sắc lòng hiếu thảo vô bờ bến của con cái đối với cha mẹ trong mọi hoàn cảnh, dù là khó khăn nhất. Đây là những bài học về lòng biết ơn đã được truyền từ đời này sang đời khác, thấm sâu vào tâm thức của mỗi người con đất Việt. 2. Tục ngữ, ca dao Việt Nam, triết lý biết ơn cội nguồn trong đời sống dân gian. Trong kho tàng văn hóa dân gian Việt Nam, lòng biết ơn cội nguồn được thể hiện một cách giản dị mà sâu sắc qua những câu tục ngữ, ca dao, đã trở thành kim chỉ nam cho đạo đức làm người. Uống nước nhớ nguồn, đây là câu nói mà bất cứ người Việt Nam nào cũng được dạy từ thuở ấu thơ. Nó nhắc nhở chúng ta rằng khi hưởng thụ thành quả, phải luôn nhớ đến công lao của những người đã tạo ra nó. Nguồn nước mát lành ta uống không phải tự nhiên mà có, nó từ suối nguồn, từ dòng sông và có thể từ công sức của những người đã đào giếng, dẫn nước.
Câu nói này không chỉ áp dụng cho vật chất mà còn cho cả tri thức, sự bình yên mà chúng ta đang có. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây, tương tự như uống nước nhớ nguồn. Câu này nhấn mạnh lòng biết ơn đối với người đã vun trồng, chăm sóc để ta có được thành quả ngọt ngào. Hạt gạo ta ăn là công sức của người nông dân, ngôi nhà ta ở là công sức của người thợ xây, tri thức ta có là công sức của thầy cô. Con người có tổ có tông, như cây có cội, như sông có nguồn. Câu tục ngữ này khẳng định rõ ràng mối liên hệ bất khả phân ly giữa con người với cội nguồn của mình. Giống như cây phải có gốc rễ mới đứng vững, sông phải có nguồn mới chảy dài, con người cũng phải có tổ tiên, dòng họ, quê hương mới có thể tồn tại và phát triển. Quên đi cội nguồn là tự cắt đứt đi mạch sống tinh thần của chính mình. Những câu tục ngữ, ca dao này không chỉ là lời khuyên, mà còn là những bài học đạo đức được đúc kết từ ngàn đời, thấm đẫm triết lý sống của người Việt. Chúng ta được nuôi dưỡng bằng những lời răn dạy này từ khi còn bé, để lòng biết ơn trở thành một phần máu thịt, một nét đẹp trong văn hóa ứng xử. Kính thưa quý vị, qua những câu chuyện từ giáo pháp Phật Đà và những lời dạy của cổ nhân, chúng ta càng thấy rõ rằng lòng biết ơn cội nguồn không phải là một khái niệm xa vời, mà là một đạo lý vĩnh hằng, được các bậc thánh hiền, các bậc trí giả từ ngàn xưa đã dày công vun đắp và truyền lại. Nó là nền tảng cho một cuộc sống an lạc, là chìa khóa để mở rộng tâm hồn, và là sợi dây kết nối chúng ta với quá khứ, hiện tại và tương lai. Kính thưa quý vị hữu duyên, ở phần trước, chúng ta đã cùng nhau du hành qua dòng chảy thời gian, tìm về những lời dạy vàng ngọc của Đức Phật và các bậc cổ nhân, để thấu hiểu rằng lòng biết ơn cội nguồn là một đạo lý vĩnh hằng, một căn cốt vững bền cho mọi thiện nghiệp. Giờ đây, xin mời cùng ta quán chiếu sâu hơn vào chính bản thân mình, vào hình hài và tâm thức của mỗi chúng sinh, để thấy rằng câu nói chim dù xa tổ, nhớ ơn cây không chỉ là một ẩn dụ thi vị, mà còn là tấm gương soi chiếu rõ nét hành trình và phẩm hạnh của mỗi con người trong cõi nhân sinh này. Phần 3. Con người với cội nguồn, mối dây vĩnh cửu. Thứ nhất, con người, chú chim trong cõi nhân gian. Mỗi chúng ta, sinh ra trên cõi đời này, chẳng khác nào một chú chim non, được ấp ủ, nuôi dưỡng bởi chiếc tổ là gia đình, và lớn lên từ cái cây là dòng họ, quê hương, đất nước, cùng những giá trị văn hóa, truyền thống đã hình thành nên bản thể. Sự khởi nguyên và lớn khôn, ngay từ khoảnh khắc ta cất tiếng khóc chào đời, ta đã được bao bọc trong vòng tay yêu thương của cha mẹ, được nuôi dưỡng bằng dòng sữa mẹ, được chăm sóc bởi những bàn tay ân cần. Đó là những ngày tháng ta nương tựa hoàn toàn, chưa hề hay biết về những gian lao, vất vả mà đấng sinh thành đã trải qua để ta có được hình hài này. Rồi ta được học nói, học đi, học những bài học đầu tiên về cuộc sống, về đạo nghĩa. Những bài học ấy, dù là từ lời ru của bà, lời dạy của cha, hay những câu chuyện cổ tích từ mẹ, đều là dưỡng chất tinh thần nuôi lớn tâm hồn ta. Hành trình bay đi và sự trưởng thành. Khi trưởng thành, mỗi người chúng ta như chú chim đủ lông đủ cánh, rời khỏi tổ ấm để tự lập, để theo đuổi ước mơ, hoài bão riêng. Có người ly hương cầu học, có người tha hương lập nghiệp, có người phiêu bạt khắp bốn phương để tìm kiếm chân trời mới. Cuộc sống mở ra bao la những cơ hội, những thử thách, những cám dỗ. Ta có thể đạt được những thành công rực rỡ, đứng trên đỉnh cao danh vọng, sở hữu những tài sản khổng lồ. Và chính ở khoảnh khắc ấy, bản ngã của con người thường dễ bị thử thách. Vậy thì, giữa dòng đời vạn biến, với biết bao sự đổi thay, liệu con người có thể giữ vững được lòng biết ơn với cội nguồn của mình, hay sẽ vô tình lãng quên, cắt đứt đi sợi dây thiêng liêng ấy? Tùy vào tâm thức và sự tu dưỡng của mỗi cá nhân, mà chú chim ấy sẽ có những thái độ khác nhau đối với tổ và cây của mình. Thứ hai, những chú chim khác nhau trên cõi nhân sinh. 1. Chú chim biểu tượng của lòng hiếu đạo, người nhớ ơn cội nguồn, quả phúc hanh thông. Đây là những bậc nhân quân tử, những người con hiếu thảo, dù có bay cao đến đâu, có thành công vinh hiển đến mấy, cũng không bao giờ quên đi cội rễ đã sinh thành và dưỡng dục mình. Họ hiểu rằng mọi thành tựu hôm nay đều bắt nguồn từ sự vun đắp của cha mẹ, sự che chở của quê hương và sự dẫn dắt của thầy tổ. Đối với gia đình, cha mẹ, họ luôn dành sự quan tâm, phụng dưỡng chu đáo cho cha mẹ khi về già, không chỉ về vật chất mà còn về tinh thần. Một cuộc điện thoại hỏi thăm mỗi ngày, một chuyến về thăm quê định kỳ, hay đơn giản là một bữa cơm sum họp ấm cúng, đều là những biểu hiện của lòng hiếu thảo chân thành. Ngay cả khi cha mẹ đã khuất, họ vẫn giữ gìn gia phong, phát huy truyền thống và thường xuyên tưởng nhớ công ơn sinh thành. Đối với thầy cô, tổ tiên, họ luôn ghi nhớ công ơn giáo dưỡng, thường xuyên thăm hỏi, tri ân thầy cô giáo cũ. Trong những dịp quan trọng, họ không quên về thăm mộ tổ tiên, tu sửa từ đường,
duy trì lễ nghi truyền thống để tỏ lòng thành kính với những người đã tạo nên dòng dõi. Đối với quê hương, đất nước, dù sống ở đâu, họ vẫn luôn hướng về quê nhà, đóng góp sức lực, trí tuệ và tài chính để xây dựng quê hương, đất nước ngày càng phồn vinh. Họ tham gia các hoạt động thiện nguyện, bảo vệ môi trường, giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc. Tấm lòng biết ơn này không chỉ là lời nói mà là hành động cụ thể, tạo ra giá trị bền vững cho cộng đồng. Những chú chim này, dù bay xa đến đâu, cũng không bao giờ đứt đoạn sợi dây kết nối với cái cây của mình. Tâm họ luôn an lạc, bởi vì họ sống trong sự trọn vẹn, không có sự day dứt, hối tiếc. Phước báu tự nhiên hội tụ đến với họ, bởi lẽ tâm biết ơn là nhân lành mạnh mẽ nhất, dẫn đến quả tốt đẹp. 2. Chú chim biểu tượng của sự quên lãng, người vô ân, nghiệp chướng bất an. Trái ngược với những chú chim hiếu đạo, có những cá nhân khi đã đủ lông đủ cánh, đã bay cao, bay xa, đạt được một số thành tựu trong cuộc đời, lại vô tình hoặc cố ý lãng quên đi cội nguồn của mình. Họ coi những công ơn của cha mẹ, thầy cô, quê hương là điều hiển nhiên, thậm chí còn tỏ ra coi thường, xa lánh. Đối với gia đình, cha mẹ, khi thành công, họ có thể cắt đứt liên lạc với gia đình, cha mẹ vì sợ bị làm phiền hay làm mất mặt bởi những người thân chất phác, quê mùa. Họ có thể viện đủ lý do để không về thăm nhà, bỏ mặc cha mẹ già yếu trong cô đơn, bệnh tật, hoặc phó mặc cho người khác chăm sóc mà không hề quan tâm. Quý vị hãy quán chiếu về câu chuyện của cô B, một người con gái xinh đẹp, tài giỏi, đã xuất khẩu lao động sang một đất nước phát triển và trở nên giàu có. Trước khi đi, cô hứa sẽ về thăm cha mẹ thường xuyên và gửi tiền phụng dưỡng. Nhưng khi cuộc sống nơi xứ người quá tiện nghi, những mối quan hệ mới cuốn hút cô dần quên đi những lời hứa năm xưa. Cha mẹ già ở nhà, ngày nào cũng ngóng trông tin tức từ con gái. Mỗi khi hàng xóm hỏi thăm, họ chỉ biết nói dối là con bận việc. Đến khi cha mẹ lâm bệnh nặng, cần tiền chữa trị, cô B chỉ gửi về một khoản tiền nhỏ, rồi lại viện cớ bận rộn để không về. Khi cha mẹ qua đời, cô cũng chỉ về vội vã trong vài ngày rồi lại đi, không một giọt nước mắt thực sự. Cuộc sống của cô B nơi xứ người, dù có đầy đủ vật chất, nhưng tâm hồn cô luôn cảm thấy trống rỗng, bất an. Cô thường xuyên gặp ác mộng, không thể tìm thấy niềm vui đích thực và luôn cảm thấy một gánh nặng vô hình đè nén. Đó chính là nghiệp báo của sự vô ơn, sự đoạn tuyệt với cội nguồn. Đối với quê hương, đất nước, họ có thể chối bỏ nguồn gốc, chỉ trích quê hương, hoặc không hề có ý thức đóng góp cho cộng đồng nơi mình sinh ra và lớn lên. Họ chỉ quan tâm đến lợi ích cá nhân, sống ích kỷ, không có tinh thần trách nhiệm với xã hội. Những chú chim này, dù có bay cao đến mấy, nhưng vì đã tự cắt đứt sợi dây liên kết với cái cây cội nguồn, tâm hồn họ sẽ mãi cô độc, lạc lõng. Sự giàu sang, danh vọng chỉ là hư ảo, không thể lấp đầy khoảng trống trong tâm thức. Họ thường phải đối mặt với nỗi bất an, sự day dứt và những nghiệp chướng vô hình. Bởi lẽ, khi ta quên đi cội nguồn, ta đã tự mình cắt đứt đi mạch sống của phước báu và sự bình an. 3. Chú chim tỉnh ngộ, người trở về nguồn cội, hồi tâm hướng thiện. May mắn thay, trong cuộc đời, có những chú chim ban đầu vì vô minh, vì chấp trước mà lãng quên cội nguồn. Nhưng sau những thăng trầm, những biến cố, họ đã kịp thời tỉnh ngộ và quay về tìm lại giá trị đích thực. Sau những vấp ngã, khi gặp thất bại trong sự nghiệp, tan vỡ trong các mối quan hệ, hay đối diện với bệnh tật hiểm nghèo, con người ta thường có xu hướng tìm về nơi nương tựa cuối cùng, đó chính là gia đình, là cội nguồn. Chính trong những khoảnh khắc yếu lòng nhất, họ nhận ra rằng chỉ có tình yêu thương vô điều kiện từ cha mẹ, sự bao dung của quê hương mới là nơi chữa lành và tiếp thêm sức mạnh. Quý vị hãy quán chiếu về anh Bách, một thanh niên từng rất ngạo mạn, cho rằng mình tài giỏi, không cần ai giúp đỡ. Anh rời quê lên thành phố lập nghiệp, đạt được nhiều thành công ban đầu, rồi vì kiêu ngạo mà quên dần đi lời dạy của cha mẹ, quên đi những người đã giúp đỡ anh. Anh sống một mình trong căn hộ sang trọng, xa lánh mọi người. Nhưng rồi, một biến cố lớn ập đến, công ty anh gặp khủng hoảng nghiêm trọng, anh mất hết tài sản và rơi vào trạng thái trầm cảm nặng nề. Trong những ngày đen tối nhất, anh không biết bấu víu vào đâu. Bỗng một ngày, anh nhớ về lời mẹ dặn năm xưa, dù con có ở đâu, có gặp khó khăn gì, mẹ và cha luôn là nơi con có thể quay về. Anh quyết định bỏ lại tất cả, quay về ngôi nhà nhỏ ở quê. Về đến nơi, anh thấy cha mẹ vẫn ngày ngày tần tảo trên cánh đồng, mái tóc bạc trắng nhưng ánh mắt vẫn đầy yêu thương. Anh Bách ôm chầm lấy cha mẹ, khóc nức nở như một đứa trẻ. Từ khoảnh khắc đó, anh hoàn toàn thay đổi. Anh dành thời gian chăm sóc cha mẹ, phụ giúp công việc đồng áng và sống hòa nhập với bà con lối xóm. Dần dần, tâm hồn anh được chữa lành,
Anh bắt đầu khởi nghiệp lại từ những điều nhỏ bé, làm việc chân chính và luôn ghi nhớ công ơn của cha mẹ, của mảnh đất quê hương. Tuy không còn giàu sang như trước, nhưng anh Bách giờ đây có một cuộc sống bình yên, an lạc và thực sự hạnh phúc, bởi vì anh đã tìm lại được cội nguồn của mình. Sự thức tỉnh tâm linh, đôi khi, sự tỉnh ngộ không đến từ vấp ngã mà từ một khoảnh khắc giác ngộ về ý nghĩa cuộc sống, về sự vô thường. Họ bắt đầu tìm hiểu về Phật Pháp, về triết lý cổ nhân và nhận ra giá trị của lòng biết ơn, của sự kết nối với cội nguồn. Họ trở về phụng dưỡng cha mẹ, làm thiện nguyện và sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Những chú chim tỉnh ngộ này là minh chứng sống động cho lời Phật dạy về sự hối cải và quay đầu là bờ. Dù có lúc lầm lạc, nhưng chỉ cần tâm thức thức tỉnh, chân thành hướng về cội nguồn, thì mọi nghiệp chướng đều có thể được hóa giải, và con đường đến bình an, hạnh phúc sẽ lại rộng mở. Kính thưa quý vị, qua những hình ảnh về các chú chim khác nhau trong cõi nhân sinh, chúng ta thấy rõ rằng lòng biết ơn cội nguồn không chỉ là một phẩm hạnh đơn thuần, mà nó là một phép thử tâm linh, một thước đo cho sự trưởng thành và trí tuệ của mỗi con người. Người biết ơn cội nguồn sẽ sống một đời an lạc, trọn vẹn và gặt hái được vô số phước báu. Kẻ lãng quên cội nguồn sẽ mãi cô độc, bất an, dù có đạt được danh vọng, tài sản đến đâu. Và người biết tỉnh ngộ, quay về cội nguồn, sẽ tìm thấy con đường dẫn đến sự bình yên đích thực, chữa lành mọi vết thương lòng. Hãy tự vấn lòng mình, quý vị là chú chim nào trong số đó? Và quý vị sẽ chọn con đường nào để tâm hồn mình được an lạc vĩnh hằng? Kính thưa quý vị hữu duyên, qua 3 phần trước, chúng ta đã cùng nhau thấu hiểu sâu sắc lời dạy chim dù sa tổ, nhớ ơn cây, từ ý nghĩa ẩn dụ đến những câu chuyện Phật dạy và cổ nhân răn dạy, cùng sự khác biệt trong tâm thức của mỗi con người khi đối diện với cội nguồn. Giờ đây, đã đến lúc chúng ta cùng nhau quán chiếu điều cốt yếu nhất, làm thế nào để đạo lý biết ơn cội nguồn này có thể trở thành kim chỉ nam, soi sáng bước đường chúng ta trên con đường kiến tạo thành công và đạt đến an lạc đích thực trong cuộc sống hiện đại này. Phần 4. Lòng biết ơn, con đường dẫn đến thành công và an lạc. Thứ nhất, lòng biết ơn, nguồn năng lượng chân chính cho sự thành công bền vững. Có lẽ, nhiều người trong chúng ta thường nghĩ rằng thành công là việc tích lũy tài sản, địa vị xã hội hay đạt được những mục tiêu lớn lao. Điều đó không sai, nhưng liệu đó đã là tất cả? Một sự thành công rỗng tuếch, thiếu đi sự bình an trong tâm hồn và sự gắn kết với cội nguồn, liệu có thể bền vững? Cổ nhân đã dạy, đức năng thắng số, ý muốn nói rằng đạo đức là căn bản của mọi sự. Lòng biết ơn chính là một phẩm chất đạo đức tối thượng, một nguồn năng lượng chân chính giúp ta không chỉ đạt được thành công hữu hình mà còn kiến tạo một cuộc đời an lạc, viên mãn. 1. Lòng biết ơn nuôi dưỡng trí tuệ và sự sáng suốt. Khi tâm khởi niệm biết ơn, tâm hồn ta trở nên rộng mở, thanh tịnh. Trái lại, khi tâm còn chất chứa oán trách, ghen tị, tham lam, thì lý trí sẽ bị che mờ, ta khó lòng nhìn nhận vấn đề một cách khách quan. Lòng biết ơn giúp ta nhìn thấy những điều tốt đẹp, những cơ hội, những phước lành mà đôi khi ta đã bỏ qua. Trong môi trường kinh doanh đầy cạnh tranh, một người lãnh đạo biết ơn nhân viên sẽ tạo ra một môi trường làm việc tích cực, nơi mọi người đều cảm thấy được trân trọng, được khuyến khích phát huy năng lực. Điều này thúc đẩy sự sáng tạo, tinh thần đoàn kết và hiệu suất làm việc vượt trội, dẫn đến thành công của doanh nghiệp. Ngược lại, một người lãnh đạo chỉ biết đòi hỏi, không biết ơn công sức của người khác, sẽ khiến nhân viên mất động lực, làm việc cầm chừng, và cuối cùng, doanh nghiệp sẽ khó lòng phát triển bền vững. Lòng biết ơn giúp ta giữ được cái tâm sáng, nhìn nhận vấn đề một cách toàn diện, không bị cảm xúc tiêu cực làm lu mờ. 2. Lòng biết ơn kiến tạo mối quan hệ bền vững và phước báu nhân duyên. Con người là tổng hòa của các mối quan hệ. Không ai có thể thành công đơn độc. Mọi sự thành tựu của chúng ta đều ít nhiều nương tựa vào sự giúp đỡ, hỗ trợ của người khác. Lòng biết ơn là sợi dây vô hình nhưng vô cùng bền chặt, gắn kết ta với những người đã từng đi qua cuộc đời mình. Khi ta biết ơn sự giúp đỡ của bạn bè, đồng nghiệp, đối tác, ta sẽ đối xử với họ bằng sự trân trọng và chân thành. Sự biết ơn này tạo ra một vòng tuần hoàn tích cực. Khi ta biết ơn, ta sẵn lòng giúp đỡ người khác, và khi ta giúp đỡ người khác, phước báu sẽ quay trở lại với ta. Những mối quan hệ được xây dựng trên nền tảng của lòng biết ơn và sự tôn trọng sẽ vững như kiềng ba chân, bền chặt qua mọi thử thách. Trong kinh doanh, những mối quan hệ đối tác bền vững được xây dựng trên sự tin tưởng và biết ơn lẫn nhau chính là tài sản quý giá nhất, giúp doanh nghiệp vượt qua khủng hoảng và vươn tới thành công. Lòng biết ơn là nhân tố thu hút những quý nhân, những nhân duyên tốt đẹp đến với cuộc đời chúng ta. 3. Lòng biết ơn bồi đắp sức mạnh nội tâm và khả năng vượt khó.
Cuộc đời không phải lúc nào cũng trải hoa hồng. Sẽ có những lúc ta gặp phải nghịch cảnh, thất bại, những cơn giông bão của cuộc đời. Khi ấy, lòng biết ơn trở thành một liều thuốc tinh thần diệu kỳ. Thay vì oán trách số phận, ta biết ơn những bài học từ khó khăn, biết ơn những người đã ở bên cạnh động viên và biết ơn cả những kẻ đã thử thách ta, bởi chính họ đã giúp ta trưởng thành, mạnh mẽ hơn. Quý vị hãy quán chiếu về những bậc vĩ nhân, những doanh nhân kiệt xuất trong lịch sử. Đa phần họ đều trải qua những giai đoạn gian khó tột cùng. Nhưng chính trong những thử thách ấy, lòng biết ơn với gia đình, với đội ngũ, với những người đã tin tưởng họ đã trở thành động lực mạnh mẽ để họ không bỏ cuộc. Họ biết ơn cả những thất bại, bởi thất bại là thầy dạy vĩ đại nhất, giúp họ rút ra bài học xương máu để đứng dậy, vươn lên mạnh mẽ hơn. Lòng biết ơn biến nghịch cảnh thành cơ hội, biến nỗi đau thành sức mạnh. Nó giúp ta giữ được cái tâm bình an, không bị dao động bởi ngoại cảnh, từ đó có thể đưa ra những quyết định sáng suốt nhất ngay trong lúc nguy nan. 4. Lòng biết ơn giúp định nghĩa lại thành công và hạnh phúc đích thực. Có lẽ đây là giá trị quan trọng nhất mà lòng biết ơn mang lại. Nó giúp chúng ta nhìn nhận lại khái niệm thành công. Thành công không chỉ là tiền bạc, danh vọng, mà còn là sự bình an trong tâm hồn, sự trọn vẹn trong các mối quan hệ và cảm giác mãn nguyện khi được sống một cuộc đời ý nghĩa. Một người có thể sở hữu khối tài sản khổng lồ, nhưng nếu tâm hồn luôn bất an, mối quan hệ gia đình rạn nứt, thì liệu đó có phải là thành công đích thực? Ngược lại, một người tuy sống giản dị, nhưng luôn biết ơn những gì mình có, luôn sống chan hòa với mọi người, có một gia đình hạnh phúc, một tâm hồn an lạc, thì cuộc đời họ lại viên mãn hơn gấp bội. Lòng biết ơn giúp ta trân trọng hiện tại, tìm thấy niềm vui trong những điều nhỏ bé, giản dị nhất, từ đó đạt được hạnh phúc chân thật. Khi ta thực sự biết ơn, ta sẽ không còn chạy theo những thứ phù phiếm bên ngoài, mà sẽ biết cách vun đắp cho nội tâm, cho những giá trị bền vững. Đó chính là sự thành công tối thượng. Thứ hai, thực hành lòng biết ơn, gieo hạt mầm an lạc và thịnh vượng. Kính thưa quý vị, biết lòng biết ơn là một chuyện, nhưng biến nó thành một phần máu thịt của mình, thành một hành động thường nhật, đó mới là điều cốt yếu. Để chú chim là chúng ta luôn nhớ về cây cội nguồn, ta cần phải không ngừng vun xới hạt giống biết ơn trong tâm. 1. Thực hành quán chiếu và ghi nhận hàng ngày. Mỗi buổi sáng thức dậy hoặc trước khi đi ngủ, hãy dành vài phút tĩnh lặng để quán chiếu. Hãy liệt kê trong tâm trí mình hoặc ghi vào một cuốn sổ tay biết ơn ít nhất 3 điều mà bạn cảm thấy biết ơn trong ngày. Đó có thể là một bữa ăn ngon, một lời động viên từ đồng nghiệp, một nụ cười của người thân, hay đơn giản là hơi thở bạn đang hít vào, ánh nắng ban mai. Việc này giúp tâm trí bạn chuyển hướng từ những điều tiêu cực, thiếu sót sang những điều tích cực, những phước lành mình đang có. Khi ta thường xuyên nhìn thấy điều tốt đẹp, tâm hồn ta sẽ tự nhiên trở nên lạc quan, tràn đầy năng lượng tích cực và sẵn sàng đối diện với mọi thử thách. 2. Bày tỏ lòng biết ơn bằng lời nói và hành động. Lòng biết ơn không chỉ nên giữ trong tâm, hãy mạnh dạn bày tỏ nó ra bên ngoài. Đối với cha mẹ, thường xuyên gọi điện hỏi thăm, về thăm nhà, phụng dưỡng chu đáo và đặc biệt là lắng nghe, thấu hiểu những tâm tư của cha mẹ. Một lời nói con cảm ơn cha mẹ hay con yêu cha mẹ có thể sưởi ấm trái tim đấng sinh thành hơn mọi món quà đắt giá. Đối với thầy cô, dù đã rời xa mái trường, hãy tìm cách liên lạc, thăm hỏi, gửi lời tri ân đến những người đã gieo mầm tri thức cho bạn. Đối với bạn bè, đồng nghiệp, hãy nói lời cảm ơn chân thành khi họ giúp đỡ và sẵn lòng giúp đỡ lại khi họ cần. Một hành động nhỏ nhưng xuất phát từ tấm lòng biết ơn có thể gắn kết mối quan hệ bền chặt hơn ngàn lời hứa suông. Đối với cộng đồng, đất nước, tham gia các hoạt động thiện nguyện, bảo vệ môi trường, đóng góp công sức xây dựng xã hội. Đó là cách chúng ta đền đáp ân đất nước, ân chúng sinh. 3. Sống chánh niệm và trân trọng hiện tại. Lòng biết ơn sâu sắc nhất đến từ việc sống chánh niệm, tức là ý thức trọn vẹn về từng khoảnh khắc hiện tại. Khi ta ăn, hãy biết ơn hạt gạo, biết ơn người đã trồng ra nó. Khi ta uống nước, hãy biết ơn dòng nước mát lành. Khi ta hít thở, hãy biết ơn không khí trong lành mà vũ trụ ban tặng. Dừng lại một chút giữa bộn bề công việc để ngắm nhìn bông hoa đang nở, lắng nghe tiếng chim hót, cảm nhận làn gió mát. Những khoảnh khắc giản dị ấy, khi được cảm nhận bằng tâm biết ơn, sẽ mang lại sự bình yên và hạnh phúc vô bờ. Chính sự trân trọng những điều nhỏ bé, bình dị nhất sẽ giúp ta mở rộng tâm hồn để đón nhận những phước lành lớn lao hơn. 4. Biến biết ơn thành sự chia sẻ và phụng sự. Đỉnh cao của lòng biết ơn không chỉ là nhận và ghi nhớ, mà còn là biết cách lan tỏa, chia sẻ và phụng sự lại cho cuộc đời. Khi ta nhận được ân huệ từ cây cội nguồn,
Ta hãy trở thành cái cây cho những thế hệ sau. Một người con thành công quay về giúp đỡ gia đình, làng xóm. Một doanh nhân thành đạt dùng tài lực của mình để làm từ thiện, xây trường học, bệnh viện. Một người tu tập chia sẻ giáo lý, hướng dẫn người khác tìm về con đường chánh đạo. Đó là cách lòng biết ơn được lan tỏa, tạo thành một vòng tròn luân chuyển của yêu thương và phước báu. Kính thưa quý vị hữu duyên, lòng biết ơn cội nguồn chính là sợi dây vô hình nhưng vô cùng mạnh mẽ, kết nối chúng ta với quá khứ, hiện tại và tương lai. Nó không chỉ là một đạo lý cần ghi nhớ, mà là một phương pháp sống, một công cụ để kiến tạo hạnh phúc và thành công bền vững. Hãy để lời dạy chim dù sa tổ, nhớ ơn cây không chỉ là một ẩn dụ thi vị, mà trở thành chân lý soi sáng mỗi bước đi của quý vị. Hãy gieo hạt giống biết ơn trong tâm hồn mình mỗi ngày, để nó nảy nở thành hoa trái của bình an, trí tuệ và sự thịnh vượng. Khi tâm biết ơn khởi lên, sẽ thấy cuộc đời mình thay đổi một cách kỳ diệu. Bởi lẽ, tất cả những gì tốt đẹp nhất đều bắt nguồn từ một trái tim biết ơn. Kính thưa quý vị, hành trình chiêm nghiệm cùng Nhân Tâm Audio hôm nay đã khép lại, nhưng những giá trị của lòng biết ơn cội nguồn sẽ mãi ở lại trong mỗi chúng ta. Xin chân thành tri ân quý vị đã lắng tâm lắng nghe, đã cùng chúng tôi quán chiếu những chân lý thâm sâu. Nếu những lời này đã chạm đến trái tim bạn, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn hoặc đơn giản là một lời chào để chúng ta cùng kết nối. Đừng quên nhấn nút thích, đăng ký kênh và chia sẻ video này để lan tỏa những điều ý nghĩa đến nhiều người hơn. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi. Kênh Nhân Tâm Audio sẽ đem đến cho quý vị nhiều nội dung giá trị. Mong rằng quý vị sẽ ủng hộ thêm. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.